mà các bạn là cái mắt lúa, cắt lúa Kubota. Nhấc lên đó, đó. Lên nổi nè, lên nổi không? Trời ơi, xuống chỉnh đó, đè xuống. Trời ơi, cúi đầu luôn kìa. Trời ơi. Cái đám lớn này, cái này màu xanh, cái đám lúa đinh. Bỏ vào lên. Rồi, mời cả chị các bạn xem máy cắt lúa Kubota thu hoạch lúa. Máy nó chạy đi về kìa. Ông kia con ra ông kêu cái gì trời. Leo lên luôn, leo lên máy cắt ngồi luôn. Rồi, leo lên ngồi bà Tám luôn. Sướng không? Đồng lúa Long An. Đây bỏ lúa xuống nè. Trời, sao mà nay mù thôi. Tết đến rồi. Sao 11 số nó điện được? Chắc nó chuyển qua 10 số. Số phải con tí không ạ? Con Vũ. Con tí đâu Vũ? À. Con tí đâu rồi? Vợ con nó ở bên nhà bởi nó điện cái số kia không? Tao không có số nào hết trơn á, mày nhắn giùm nó coi hỏi nó có đi về mẹ bắt cho Út bán gà không? Chừng nào? Bữa nay nè, Út đang về phóng lúa với ngoại nè. Rồi. Bắt ăn mừng trúng lúa. Tự nhiên giờ cái mạng sao nói không được nè. Bây giờ vô nhà nói thôi, vô nhà. Bây giờ có số của này không có số nào hết trơn á.